Vâng, thưa quý vị, cảm ơn quý vị vẫn giữ chương trình hôm nay và ngày mai. Hôm nay chúng ta sẽ nghe những câu chuyện của những người lính, cựu chiến binh Mỹ Việt Nam, và để hiểu biết thêm thì xin quý vị hãy lắng nghe câu chuyện của mục sư Đức. Ông đã trong tham chiến trong chiến tranh Việt Nam, và sau đó ông trở lại Việt Nam để học tiếng Việt và trở thành một người mục sư. Là một cái hành trình có lẽ là khó mà ai làm. Thì xin mục sư Đức cho quý vị khán giả biết là tại sao ông lại trở lại Việt Nam sau khi ông đã đấu trong cái chiến tranh như vậy, và khi trên cái con đường mà ông trở về Việt Nam thì có những cái gì khó khăn không, chính quyền ở bên đó có làm gì khó khăn với ông không ạ? Yeah. Như là đã nói trước thì tôi ở Việt Nam từ năm 71 là đi lính rồi. Như tôi thường nói như thế này là khi mà tôi đi Việt Nam thì không muốn đi, nhưng tới lúc mà về thì không muốn về. Vì thời gian mà sống tại Việt Nam, đi hành quân với người Việt Nam thì giống như là Chúa đặt trong lòng mình một cảm tình với người Việt Nam. Thì trở lại Mỹ và học thành học một năm rồi có cơ hội để trở lại Việt Nam với giáo hội. Và tôi đã mình có thể đề nghị nước nào mà mình muốn đi hạng nhất, hạng nhì, hạng ba, và tôi ghi là hạng nhất, hạng nhì, hạng ba, là cả ba là Việt Nam. Và cảm tạ Chúa là Chúa cho. Thì khi tôi trên máy bay với một vài người Mỹ khác mà cũng sẽ phục vụ tại Việt Nam, chúng tôi từ Mỹ đang trở lại Việt Nam từ Hồng Kông, trong cái chuyến bay từ Hồng Kông đến Việt Nam. Rồi khi mà họ báo là mình đã tới Việt Nam rồi thì tôi nhìn ra phi cơ và nhìn xuống, và khi mà tôi nhìn xuống thì mình ngay tại Long Khánh, ở trên Long Khánh, cái nơi mà tôi đã đi lính đó. Thì đó là sự nhìn lại đầu tiên của tôi khi mà tôi trở lại, đó là năm 72. Oh, so you came there on Long Khánh and you came back to the same place. Yeah, as the plane was flying in, and they said we're now over Vietnam, and I looked down, and we were right over Sun Lop. Sun Lop. Yeah. Oh, so when you came back to Vietnam, did the government did you have any problem with the government because you were involved in the war before? No, that was 1972 to 74, and so it was still Vietnam Cộng hòa at that time. See, so no, there were no problems. I was in Da Nang for those 2 years, and really being in the city at that time, and there were no problems, no security problems there within the city at that time. Okay, so did you come back after 75 then? I did not get to go back to Vietnam until 1990. That was during the time that I was serving in the Philippines, and that was when I made my first trip back. Was in 1990. I think in May of 1990, I believe. Wow. Thì ông không, tới năm 1990 ông mới trở lại Việt Nam. Yeah, từ 74 cho đến năm 90. Yeah, 16 năm. Yeah. So that was my first time back in 16 years. So where you learn all the Vietnamese language? When I was in the military, I had 3 months of language study in the army, in an army school. But most of that was, military tactics and that kind of thing. And then when I came back to Vietnam in 1972 and was serving in Da Nang, in our church, there was a chop sư, a deacon in our church, and he was also an assistant principal of a high school. His name was Thai Văn Tân, and he was my language teacher there in Da Nang. And so he not only taught me Vietnamese language, but he also taught me, những phong tục tập quán của người Việt Nam.
and customs and all. He is a wonderful man. I deeply appreciate that time. I say that every time I preach, I speak in Vietnamese, I will use words that I learned the first time from him. And so I'm always grateful for him. And I got to see him again at least twice there in 1990 and maybe 1991 when I came back to Vietnam. So what was the first word you learned in Vietnamese? Cái câu đầu tiên mà tiếng Việt của ông nhớ từ cái người giáo sư đó It là... was probably, I don't remember, it was probably chào. Chào ông, chào bà. So, cái culture của cái phong tục của người Việt Nam á, thì trong những cái phong tục đó thì mục sư thấy cái nào mà ông thích nhất? Well, cái thời mà tôi ở tại Việt Nam phục vụ tức là 72 đến 74 in Đà Nẵng, một điều mà làm cho tôi rất là khâm phục và đó là cái gia đình Việt Nam rất là gần gũi với nhau. Những người anh chị trong gia đình thì sẽ lo cho người em của mình ha. Rồi thời đó vì ít người mà có TV hay gì đó thì tôi thấy là những người thanh niên Việt Nam hoặc là sẽ biết đánh guitar hay sẽ làm những cái bài thơ gì đó ha, giống như là sort of have to entertain themselves much of the time. But the closeness that I saw in the Vietnamese families there was something that I really admired, really appreciated, and loved that. All right, I see. So right now you practice in Tennessee as the pastor of the church in Tennessee and all those state nearby? Yes, I was pastor after I came back to the States. I began pastoring this Vietnamese Baptist church in Memphis in 1996. And I was the pastor there for 17 years. And then I retired. But right now, the church is in the process of sponsoring a pastor from Vietnam. And so I'm back with the church. I've been back with the church for about a year now, preaching for the church on Sundays there. Wow, that was an amazing story. So my last question for you, we have 3 minutes. Okay. Câu hỏi cuối cùng mà Thanh Hương gửi đến mục sư đó là một người mục sư và một người lính á, ngày xưa Cộng hòa đó thì có cái gì khác biệt với ông? What are the obstacles and how being a soldier and now become a pastor? Mm-hmm. What you know what I mean? Yeah. Well, to go back to the time that I was facing going into the military and going to Vietnam, you know, as Christians, we don't want to kill people. And I really had a little bit of a struggle, you know, as a Christian, can I go? Can I fight in this war? And I remember at that time, I said, okay, if it was my country, if it was the United States that was being attacked, would I be willing to defend my country? And I said, yes, I would. And then I said, well, if I am willing to fight for the freedom of my country, would not I be willing to fight for the freedom of people of another country? And so that sort of settled it in my heart as far as being able to be both a Christian and also be in the military. And then, but you know, of course, I really appreciated the time that I was able to be back there as a missionary, and for those 2 years, and work with the people there. By the way, I do have contact with some that I was in the military before who are still in Vietnam, and I have contact with a lot of my former students. Every time I go back to Vietnam, I go back to not as a tourist, but to go back and visit my Vietnamese family in Vietnam. You can come and visit us.
Well, okay. I will actually be in California, I think June 30th through July 7th, that I'll be in the Orange County area there. So Oh, maybe so we can maybe- see each other at that time. yeah, just give us a call. We love to see you in personal. And you know, the reason I know you because through the one of the vet in Kansas, he introduced me your name. Uh-huh. Oh, wow. Nat Coben. Uh-huh. Nat Coben introduced me. He usually the vet. But Oh, okay. that's why I know you from there for probably about 4 years ago, 4 or 5 years ago. And I still Oh, touch with you. All uh-huh. right. Well, thank Okay. you so much, Mục sư. I love your story and it's amazing. And I remember now, if God want me to die, I'll die. If he doesn't, I'll go up there with him. Is that what it is? Amen. Amen. Yeah, I say as Christians, we never die. We live. We live here or we live in heaven. All right. Once again, thank you for your serve, and I love your story, and it's very a good heart to do thing, and I think I cannot do that, but you know, Oh, you're the wow. one who can do that. That's I admire you and acknowledge you, and thank you very much. Well, thank you. Thank you for having me today. I'm very, very happy to have this time with you. All right, then. We'll talk to you Cảm soon. ơn Mục sư Đức và chúc ông sức khỏe và Yeah. Yeah, Chúa chúc anh chị cũng được khỏe mạnh ha. Yeah. ông chúc cho quý vị khán giả đang nghe ông nữa. Yeah, và yeah, những người mà sẽ nghe chương trình này thì cũng chúc quý vị được đời sống vui vẻ, hạnh phúc. Yeah. Ơi, cảm ơn Mục sư và một lần nữa có gì tháng 6 tháng 7 ông xuống đây thì Dũng và Thanh Hương sẽ gặp ông nhé. Cảm ơn ông. Ok, Yeah, bye bye. yeah. Bye bye. Bye then. Xui miệt ấy ghé về thăm, bún cá phở quyên vẫn mãi thèm, hầm rục xương cá ngọt liệm, chả cá vàng tươi ngon giòn, nước lèo bốc khói thơm ngát, tương hành chanh ớt. Chị mời em ăn tô bún cá chứa chan tình người. Lan Anh Kitchen 714 576 6070 576 6070. Dịch vụ sang tên xe. Văn phòng chúng tôi chuyên lo về dịch vụ sang tên xe, xin giấy chủ quyền xe, đóng tiền thuế lưu hành để lấy sticker xe liền tại văn phòng và giúp quý vị bán xe cũ cho chính phủ với giá lên tới 1.500 đồng. Nhân viên rất vui vẻ, nhanh nhẹn, phục vụ tận tâm và uy tín. Mọi chi tiết xin gọi Henry Nguyễn 714 422 8266. Văn phòng số 12432 Brookhurst Street, Garden Grove, góc đường Brookhurst và Lamson. Thương nhau múc chén chè xanh, làm tô mì Quảng em mời chị ăn liền. Lan Anh Kitchen 714 576 6070 576 6070.